Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Điện lạnh Mai Chi. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn và một anh em thợ trực tiếp. Anh em thợ đang ngồi đây. Đấy, sẽ trực tiếp sửa chữa một cái ban bệnh của máy cái điều hòa Hitachi nội địa. Hiện tượng là không nhận khiển từ xa. Rồi, bây giờ cắm điện vào xem nó thế nào. Cắm 100V. Rồi, ok. Đầu tiên là phải đo cái điện mắt nhận này, đo ngay cái chỗ cái tụ lọc hóa này, xem là cái điện áp cấp cho cái mắt nhận này có chưa. Cái bệnh không nhận khiển là mình phải kiểm tra. Đấy, đầu tiên là đo nguồn cấp. Đấy là nguyên tắc là phải như vậy, cứ từng bước làm theo từng bước theo trình tự. Đây anh chị một lần thôi. Rất là yếu đúng không? Này, hạ thang 2,5V anh xem. Chưa nãy thằng tạch bật lại nó cho nó bị nhầm tạch. Đấy, cái tạch nghe nó tạch là chính xác. Rồi đấy, thang 2,5V mới lên được gì, chưa được nửa vôn. Đấy, nếu đo được cái số 50 kia là được nửa vôn rồi. Để xác định một cái bệnh nhận khiển là trình tự của mình là đầu tiên là mình đo nguồn cấp nó có đã, để mình khẳng định là nó có nguồn cấp đã này. Sau khi nguồn cấp nó có rồi, mình phải kiểm tra cái khiển này xem nó có phát không. Rồi đây mình cho cái khiển mà nó phát. Cho vào bóng tối camera mới nhìn thấy. Nó có cái phát, cái này nó ấy quá, cái này nó che với cái này vào. Nó bị đấy. Lên nó mạnh quá. Đấy, nó phải phát được đã. Rồi, khiển tốt, khiển phát được thì tạm thời là mình cứ yên tâm. Đó, có khi nó sai tần số cũng không nhận được, nhưng mình cứ yên tâm. Cái con mắt nhận này là cái ông thợ đấy ông thay rồi. Như vậy là ông này không biết về sơ đồ chân. Có thể ông thay nhầm loại cho nên nó dẫn đến nó bị gì? Bị chập nguồn. Khi chập nguồn ấy thì dẫn đến là bị tụt áp vào con IC nguồn trong này, ở trên cái mạch nguồn này nó kéo lên, nó kéo lên IC quang điều tiết nó kéo lên. Nguồn nó lại dâng lên một tí, nhưng xong nó lại liền tụt xuống. Đấy, bây giờ mình sẽ rút điện ra. Việc đầu tiên là anh em mình phải là gì? Việc đầu tiên là mình phải nhổ cái mắt nhận này ra trước. Nhổ ra đã. Bởi vì mình chưa biết ông làm đúng sai như sao thì mình phải nhổ ra. Người thợ trước người ta có thể người ta không nắm được hết. Đó, mình nhổ ra đã. Đo lại. Đấy, nhổ ra đấy thì sau đấy mình sẽ đo lại. Cắm điện lại. Nếu mà nhổ ra nhá, mà mình đo lại nhá, mà có gì? Có 5V. Đo lại con tụ lọc nguồn này, đo lại con tụ hóa này. Này, con này đối với Hitachi á. Hitachi thì đây là gì? Đây là cái cảm biến nhiệt độ phòng này. Đấy, nhìn thấy ghi chữ TH1 chưa? Rất là nhỏ cái TH1 này. Đây là đối với Hitachi thì con cảm biến nhiệt độ phòng người ta sẽ gắn ở trên vỉ mắt nhận luôn, kể cả là hàng nội địa hay hàng 220. Đấy, sau khi nhấc mắt nhận ra này, mình sẽ đo trực tiếp vào đây. Đấy, cũng không có nguồn đúng không? Thì cái bệnh này ấy, thì khi mình nhấc ra đây rồi mà đây không có nguồn thì mình lại đừng đi thay mắt nhận vội. Đấy, cái người sửa là phải có cái ấy như vậy, mình phải có cái kỹ năng như vậy. Chắc chắn nếu không có nguồn thì rồi thì bắt đầu nếu không có nguồn thì mình sẽ phải kiểm tra ở trên này xem là cái vị trí gì, điện áp trên này có chưa. Thì ở đây mình nhìn có điểm test point người ta ghi chữ 5V này, đây ghi 0V này. Ở đây người ta ghi chữ 0V này, thấy chưa? Ghi chữ 0V này. Đây ghi chữ 5V này. Đây hai cái điểm tròn tròn này thì ta sẽ đo đây, ngay tại đây không có 5V này. Đây mà không có 5V thì mình lại đây có 5V. Ở đây mà có 5V rồi thì mình chứng tỏ là mạch nguồn đây đang làm việc bình thường. Mạch nguồn ở trên cái bo này làm việc bình thường, đúng chưa? Mà chỉ là cái khối mắt nhận này nó không có điện áp lên đây. Rồi, ok. Mình sẽ rút điện ra, mình sẽ lần mạch. Đấy, sau khi mạch điện này có điện là mình yên tâm là cái khối nguồn ở trên này nó đang hoạt động tốt. Còn nếu nó không có 5V đây thì đừng có kiểm tra đây mà mình phải chỉ sờ lại cái khối nguồn đây. Nhưng nó đã có nguồn 5V đây tốt, chứng tỏ là tại đây thôi. Đấy, thì ở đây mình để ý là cái chân của con mát tụ này mình phải làm từng bước. Khi mình sửa chữa mình cứ phải tuân theo cái nguyên tắc từng bước một, đừng có đi khám linh tinh mà nó sẽ không ra bệnh. Mà phím đấy đo cũng có 5V. Phím này có 5V là bởi vì phím này phím tắt mở nguồn của tất cả các loại là thường ăn thẳng về IC tổng luôn, nó sẽ chạy vòng vèo ra cái rác cắm này nó về IC tổng, mình không quan tâm nó vội em nhé. Mà như này này, em đang sửa bệnh không nhận khiển thì em chỉ quan tâm đến cái nguồn cấp mắt nhận. Đầu tiên phải có nguồn cấp trước. Nhấc mắt nhận ra rồi để đề phòng là gì? Cái ông thợ cũ ông thay cái mắt nhận này nó bị sai chân này, ông này thay loại này, loại mua ngoài chợ mình biết rồi, nhìn thấy cái sắt này biết này. Thì thứ nhất là ông thay loại chủng loại sai chân này. Thứ hai là có thể con mắt nhận này chết ở dạng chập. Mình nhấc ra là mình yên tâm là tách tải đã. Tách được mắt nhận ra ngoài thì bắt buộc đây phải có 5V. Tất cả các hàng Thái Lan á là nó chỉ lấy nguồn 5V trực tiếp từ dưới bo mạch này lên và đi qua con chợ này thôi. Nhưng không hiểu sao cái hãng này người ta lại thiết kế cho mình đi qua một con bóng bán dẫn. Vậy thì bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Rồi. Mình sẽ đo thử xem là gì? Mình sẽ đo thử xem là cái gì?
cái nguồn cấp ở trước chân C của con bóng này nó có 5V không này. Mình sẽ đo cái chân C này với cái chân mát này xem có 5V không. Nếu có 5V là chắc chắn. Rồi ok, nguồn cấp lên đây là 12V em ạ. Đấy, rồi ok. Nguồn cấp lên đây là 12V. Được chưa? Thì đây là một cái mạch gì? Mạch ổn áp 5V. Mạch ổn áp 5V. Đúng chưa? Mạch ổn áp 5V nhờ con bóng bán dẫn này. Đấy, như vậy là gì? Mình xem này. Nguồn cấp 12V. Nguồn cấp ở chỗ này là 12V em nhá. Đây đo xem là đúng 12V luôn. Mà chân ra là gì? Chân ra là không có điện áp. Em hạ thang đi. Đấy, tại sao bây giờ có, lúc nãy không có thì bây giờ có. Đấy. Tại sao lúc nãy mình không có mà bây giờ mình đo không có mà bây giờ mình đo lại có nguồn này. Nhá, mình đo chân đâu mình quên nãy mình đo chân nãy mình cho chân tụ đây, mình đo chân tụ này. Đo chân tụ. Chân tụ nãy đo không có bây giờ có nguồn này. Nhưng mà nó tụt, em thấy nó tụt luôn. Đấy. Tụt luôn. Thấy chưa? Rồi. Đó, vậy thì ta sẽ đo lại cái chân gì? Chân E với chân mát này xem có 5V không? Không có 5V. Vẫn là tụt, như vậy là nó chập cheng ở cái gì? Mình đo này. Mình đây anh vừa làm, anh vừa sửa hướng dẫn để xem sửa, còn thực tế để anh sửa thì nó nhanh thôi. Đây là anh hướng dẫn để sau này biết cách mà làm là chính. Đấy, thì khi mà cái nguồn 12V cấp lên đây luôn luôn ổn định nhá. Mà cái nguồn 5V này là gì? Cứ bị tụt không có. Như vậy là cái mạch này chắc chắn gặp vấn đề. Chắc chắn cái mạch nguồn này gặp vấn đề. Rồi ok, mình xác định là gì? Tại nguồn cấp có vấn đề đã. Bây giờ rút điện ra. Theo anh, nếu mà cái mạch nguồn này mà nó thiết kế mà nó phức tạp quá mà không hiểu được thì các em sẽ lắp con diode Zener 5,1V để ghim từ chân mát sang chân này của con này là cũng được này. Tại sao anh có thể làm thế được? Bởi vì nếu em lắp ngay tại con tụ này, đây nó con trở hạn dòng này. Thì lúc đấy anh bảo nhá, trong nguyên tắc các em học em biết rồi. Để mà lắp con Zener 1 thì trước khi đến con Zener đấy thì chỗ này phải có một con trở hạn dòng đủ công suất. Tại vì ghim từ 12V xuống 5V mà con mắt nhận này thì cái dòng làm việc nó bé thôi. Thì em có thể mắc ngay chân dương với chân mát này xuống một con diode Zener 5,1V, nhưng ta phải thay con trở này đi. Con trở này thông thường người ta dùng là 47 ohm. Thì bây giờ mình có thể dùng 47 ohm, 50 ohm, vẫn là như vậy, mình dùng điện trở nhỏ thôi. Khoảng tầm 47 ohm hoặc 51 ohm thì đấy 100 ohm cũng được, nhưng mà mình phải xây gì công suất nó lớn hơn. Mình không thể dùng cái con trở dán nó bé như này được, cái dòng chịu đựng nó nhỏ quá, mà mình sẽ phải lấy con trở gì 1/4W như con trở thông thường mình đang dùng đây này, hoặc là con 1W hay bao nhiêu đấy, mình phải thay vị trí con trở này bằng con trở to hơn để cho nó gì nó hạn dòng. Thế còn những cái mạch nó đơn giản như này thì theo anh là gì, mình sẽ tiến hành đo sơ qua con Zener này xem là nó có bị hỏng không. Cũng có thể là nó hỏng chính con diode Zener này, hỏng con mà ZD82 này. Bây giờ mình sẽ giữ anh cái mạch này, anh đo luôn cho để cái giữ đây, tránh cái đồng hồ ra. Đấy, mình sẽ đo, mình giờ anh em mình sẽ đo cái gì? Mình sẽ đo con bóng này trước. Đầu tiên là đo x1 này, đo x1 thôi. Đo trong mạch điện này mình đo x1, không cần phải đo, không cần đo thăng cao. Khi nào có nhu cầu thì đo thăng cao sau. Này, nhìn này, mình đo chân B mà không thấy nó dò gì cả. Rồi, ta đo thử con Zener là đo vào đảo chiều, quay đo vào Zener. Đó. Đo thang 1K lần. Ở đây cái mạch ổn áp nguồn này thì nó có 3 linh kiện chính là con bóng bán dẫn ngược này, một con điện trở định thiên từ cái nguồn cấp dương chân C vào chân B là định thiên cho con bóng này hoạt động này, và một con diode Zener nó ghim cái điện áp chân B của con bóng này xuống. Điện áp Zener này sẽ là 5 trong cái mạch nguyên lý cấp nguồn ấy, thì cái chân con Zener ở chân B của con này bao nhiêu V thì điện áp đầu ra sẽ là bấy nhiêu V luôn. Ví dụ nguồn cấp ở đây là 12V thì em ghim ở đây là 5,1V thì nó ra đây 5,1V, mà em ghim Zener 9V thì nó ra chỉ 9V. Còn dòng làm việc mạnh hay nhẹ thì phụ thuộc vào con gì? Thuộc vào là cái con bóng bán dẫn này nó dẫn được dòng bao nhiêu, và cái con Zener này nó ghim chịu đựng dòng bao nhiêu. Đo con điện trở cấp nguồn định thiên chân B của con bóng này mà nó đấy, như này là nó gì? Như này là nó chết. Thăng 10K nha. 10K nó cũng không lên gì là đấy. Rồi. Con này là có trị số là 272 tức là 2,7K. Rồi. Để đây. Mình sẽ vuốt lại hết cái chân này đi. Linh kiện dán này mình vuốt chân lại. Rồi. 2,7K thì cũng có lúc có không. Con này thì hiện tại thì ở đây thì anh sẽ thấy có con là gì? Có con 242 này. 242 này với 272 thì mình cứ lấy cái đuôi 2, nó ít nhất nó phải tương đồng với cái đuôi đằng sau nó là đuôi 2. Thì 242 với 272 là nó hơn nhau mấy trăm ohm đấy.
hơn nhau 300 ohm. Thấy chưa? Đấy, thì mình thay con 242 này cũng được này. Mình sẽ để ở đây. Đo thăng 1K. Đây, thăng 1K này. Đó. 1K nó phải lên gần 3K, 2,7. Đấy, chuẩn kim lại. 242 là mình sẽ đo được gì? Là khoảng 2,4K, tức là chưa đến số 5 rồi. Mình sẽ thay con này vào đấy. Đừng có thay quá xa, miễn là đúng đuôi 2, nhưng đừng có thay 102 vào đây. 102 nó là 1K thì nó nhỏ quá. Hoặc là nếu không thì mình sẽ thay con 3,3K cũng được, 302 cũng được. Cùng đầu số 2, như đây nó hơn nhau một ít thì mình vẫn dùng ok. Cùng đầu số 2 cùng đuôi nhé. Cái đuôi số 2 nó quan trọng lắm. Đuôi số 2 nó quyết định cho mình, đấy là loại số 2 là đơn vị tính là 1K là K kilo. Còn nếu đuôi là 1 thì tính bằng trăm. Còn đuôi mà nó là số 3 thì nó lại tính hàng nghìn, nó là gì? Nó lớn hơn một bậc nữa. Ví dụ 103 là 10K này. Giờ mình sẽ cắm điện vào đo. Ngồi trên bàn làm thì nó ấy, như ngồi đây thì quay clip nó dễ. Ngồi trên cái bàn làm việc quay clip nó khó. Rồi mình sẽ đo cái điện áp, cắm điện vào và cắm chặt này. Đo đây mà có 5V là mạch cũng còn ok. Đấy, thấy chưa? Đo phát có 5V ngay. Như vậy chắc chắn là chết con chở Định Thiên. Như vậy là nó chết con chở Định Thiên ở chân C về chân B. Còn bóng bán dẫn này mạch cấp nguồn, mạch còn rất dễ ở một con bóng ngược này, một con điện chở Định Thiên giữa chân C vào chân B, Định Thiên chân B cho con bóng bán dẫn hoạt động này, và một con điện áp diode Zender nó ghim cái chân B của con này xuống mát. Ghim 5V thì ra 5V, mà ghim 9V ra 9V. Cái đấy trên đầu kia mà cũng có 5V thì phải ra đây phải có. Nếu mà ra đây không có thì chỉ tìm lại cái đường rồi. Trở lại. Thế còn cái con chở này là con chở này là nhiệm vụ nó là gì? Nó trước khi đi vào cái chân dương của con tụ này và đồng thời cấp vào chân con này luôn, là một con chở bảo vệ. Con chở này là con chở bắt buộc có trong tất cả các cái mạch điều khiển từ xa, là để bảo vệ con mắt nhận, để con mắt nhận nó không chết. Hơn nữa lại sao nó lại là có con chở này em biết không? Tại vì nếu như con mắt nhận này mà nó bị chết ấy, nó bị chật chết, tức là nó bị chập xuống mát ấy, thì do nó có con chở này nó sẽ không làm cho cái nguồn 5V này nó bị tụt mất. Trong một số mạch điện là cái nguồn 5V này nó lấy từ dưới mạch này lên này. Cho nên nếu mà con mắt nhận này bị chết là lặng chập ấy, mà không có con chở này thì nó kéo cái nguồn 5V này xuống mát, là mất điện áp 5V, là vi xử lý không chạy. Nhưng mà có con chở này thì con này có chập thì điện áp 5V đây vẫn còn. Đấy, mục đích của người ta là chở này làm nhiệm vụ là gì? Bảo vệ cái mắt nhận này khỏi bị hư hỏng. Nếu mất con chở này con mắt nhận rất nhanh chết. Đấy, mình vừa làm mình vừa sửa, mình sẽ học hỏi thêm những cái kinh nghiệm cũng như là cái ấy của nó. Thì sau đây mình sẽ chờ khoảng tầm 10 phút xem là nó có gì. 10 phút mình sẽ xem là nó có bị tụt mất nguồn không. Cứ cắm điện ngầm đấy. Sau 10 phút không tụt mất nguồn thì ta sẽ lắp con mắt nhận này vào. Là đúng vậy. Rồi sau khi chờ khoảng 10 phút mình sẽ đo lại cái nguồn, chỗ tụ lọc nguồn này xem nó vẫn còn đủ ổn định 5V không. Nếu ổn định 5V thì chúng ta sẽ lắp mắt nhận vào. Đấy, nguồn 5V vẫn ok. Rồi. Như vậy là sau khoảng 10 phút chờ đợi là nguồn nó duy trì 5V ở đây là ok. Không bị tụt mất như lúc nãy. Mình sẽ rút điện ra. Mình hút thiếc đi. Cho vào. Lắp con mắt nhận này vào. Giữ anh hút cho nhanh. Đấy, vừa sửa trực tiếp đây ta sẽ học hỏi được nhiều cái thực tế của nó. Cách đo như nào, xác minh như nào. Ông ấy sửa tivi mà không sửa được cái ban bệnh này phải nói là cũng là thợ sửa tivi mà không thợ được cái ban bệnh không nhận khiển này là cũng là đấy nhờ. Nghe nó sai ở đâu đấy. Nghe sai nhưng mà nó lại là sự thật. Sự thật là không sửa được đây này. Còn sai tức là gì? Sửa tivi mà lại không sửa được. Mà không sửa được cái bệnh nhận khiển. Ok, ở giữa anh để anh hàn thôi, anh hàn chân giữa đây. Làm cho nhanh để anh bận đi việc nhé. Em đo thử cái chân E kia thì nó cũng không có. Cái mạch cấp nguồn này em phải thuộc, mạch này em học em phải thuộc cái sơ đồ của cái loại cấp nguồn. Nó có nhiều kiểu, dùng IC nguồn và dùng bóng bán dẫn. Đấy. Bấm kèn luôn đi. Thấy chưa?
Bấm phát là còi kêu con mắt nhận này ok luôn. Kể cả bây giờ đóng lại con cũ này của nó cũng chạy được. Nhưng mà theo anh là cũng không nên đóng, bởi vì là vì lý do đấy. Phòng ngừa là con đấy nó bị chết ở dạng chập. Con này bị nghiêng rồi em ơi, nghiêng con mắt nhận thôi. Thôi mình vặn lại cũng được, đỡ phải hàn lại. Rồi ok, thấy chưa? Đấy. Không quạt Không có quạt không quan trọng, bệnh này nó không nhận khiển, mình cần nhận khiển là được thôi. Thì bảo là không có quạt nó báo lỗi luôn. Rồi, như vậy là mạch đã chạy nhận khiển ok. Rồi là mình đã hướng dẫn một anh em thợ trực tiếp sửa chữa một cái ban bệnh không nhận khiển của máy Hitachi nội địa. Thì thật ra thì Hitachi nội địa hay là bất cứ máy nội địa hay là máy thường thì cái ban bệnh này, nguyên lý nó giống nhau. Chúng ta cứ sửa chữa theo cái trình tự bài bản như vậy, chứ không nhất thiết là không quan trọng là máy gì. Bất cứ một cái máy nào nó làm việc với điều khiển từ xa thì nó đều phải tuân theo một cái nguyên lý mà chung. Đấy, thì vừa rồi mình đã hướng dẫn các bạn và hướng dẫn trực tiếp một anh em thợ chúng ta trực tiếp sửa chữa một cái ban bệnh không nhận khiển của một cái điều hòa Hitachi nội địa như này. Giờ máy chạy đã ok, mình kết thúc video hướng dẫn ở đây. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Nếu mà bạn nào thấy video của mình hay và hữu ích thì ủng hộ mình bằng cách là bấm like video. Cũng như là bạn nào chưa phải là thành viên của kênh thì đăng ký là thành viên của kênh để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Rồi, mình xin kết thúc video hướng dẫn đây. Hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.